đại diện cộng đồng người Việt hải ngoại tại vùng Central Virginia và phụ cận, thành kính dâng nén hương lòng tạ ơn trời đất, cầu cho quốc thái dân an, quê hương sớm hưởng thái hòa, tự do dân chủ đích thực. Xin cho đoàn công việc tha hương gắn bó với truyền thống cao đẹp của tiền nhân, yêu thương đoàn kết, giúp đỡ nhau thăng tiến trong cuộc sống nơi hải ngoại, làm rạng danh con cháu tiên rồng. Chúng con kính tạ ơn trời đất, thượng đế, trời Phật là các đấng quyền năng tái tạo muôn loài thọ tạo chúng sinh. Trong giây phút linh thiêng này, xin các đấng chứng giám cho lắm lòng thành của chúng con. Kính xin các đấng gia ân độ trì con dân nước Việt trong nước cũng như đang tản mạng khắp bốn phương trời. Vọng kính và tri ân, ơn sâu nghĩa nặng anh linh quốc tổ, bao đời dày công gây dựng giang sơn gấm vóc, mở mang bờ cõi, hy sinh xương máu bảo vệ chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, lãnh hải và truyền lại cho hậu thế. Chúng con ghi ơn bao anh hùng tử sĩ đã xả thân vì lý tưởng tự do dân chủ cho dân tộc Việt Nam. Linh hồn của 58.000 quân nhân Hoa Kỳ đã ngã xuống cho mầm dân chủ trên quê hương nước Việt được vươn lên. Chúng con tưởng nhớ bao oan hồn vong mạng trên đường vượt biển, vượt rừng, vùi thay trong các lao tù cộng sản và các trạm tị nạn trên khắp Đông Dương. Mời quý cụ cắm nhang vào lưỡi hương và hướng về đồng bào. Cool.